Lâm Canh Tân được yêu thích nhất showbiz, và có 1001 mối tình rắc rối với dàn mỹ nhân Hoa ngữ. Lâm Canh Tân là nam diễn viên đình đám của làng giải trí Hoa ngữ, từng là một trong Tân tứ đại tiểu sinh Trung Quốc năm 2011, danh hiệu dành cho sao nam có thực lực, không đi theo con đường thần tượng. Nói đến Lâm Canh Tân, không ít người sẽ nghĩ ngay đến chàng mỹ nam trung tình, nghiêm túc trên màn ảnh nhỏ. Tuy nhiên, trong đời thực, anh lại là một lãng tử đào hoa có tiếng của showbiz. Chàng bad boy, thay người yêu như thay áo nhưng lại nhận được tình cảm yêu mến của công chúng vì tính cách lầy lội. Mỹ Nam có sự nghiệp thuận lợi, nổi tiếng từ những tác phẩm đầu tay. Lâm Canh Tân sinh ngày 13 tháng 2 năm 1988 tại Thẩm Dương, Trung Quốc. Sau khi tốt nghiệp Học viện Hí kịch Thượng Hải, anh ký hợp đồng với công ty điện ảnh Đường Nhân, trở thành đàn em của những ngôi sao đình đám dưới trướng của Đường Nhân lúc bấy giờ như Hồ Ca, Lưu Thi Thi, Viên Hoàng. Ngay khi mới chập chững bước vào làng giải trí, Lâm Canh Tân đã được khán giả yêu thích nhờ vai diễn thập tứ A Ca trong bộ phim đình đám Bộ Kinh Tâm. Trên đà phát triển, anh góp mặt trong nhiều bộ phim nổi tiếng khác như Hiên Viên Kiếm, Thiên Chi Ngân, Địch Nhân Kiệt Chi Thần Đô Long Vương, Vũ Lạc Truyền Kỳ hay mới đây là Sở Kiều Truyện. Chính vì lý do này, Lâm Canh Tân được mệnh danh là nam thần cổ trang mới của làng giải trí xứ Trung. Không chỉ có được lượng người hâm mộ đông đảo, Lâm Canh Tân còn được đánh giá cao về diễn xuất, nhiều lần được đề cử trong các giải thưởng lớn và uy tín. Anh nhận được sự ưu ái của các đạo diễn nổi tiếng, trong đó có Từ Khắc, Thánh Lầy, showbiz và Tình Bạn có 102 với Triệu Hữu Đình. Khác với hình ảnh nam thần lạnh lùng nhưng trung tình trên màn ảnh, Lâm Canh Tân là Thánh Lầy, có tiếng của làng giải trí Hoa ngữ. Anh được người hâm mộ đặt cho danh hiệu là Lâm Cầu, giấc mộng của 900 triệu thiếu nữ, cũng là tên tài khoản cá nhân của Mỹ Nam này. Dù là ngôi sao nổi tiếng nhưng Lâm Canh Tân lại có cách sống rất bình dân, chẳng khác nào một chàng trai bình thường. Netizen nhiều lần phát hiện Mỹ Nam này đi dạo siêu thị, đến quán net chơi game, ăn mặc xuề xòa đi ăn khuya tại quán vỉa hè, tự chụp ảnh, dìm hàng, bản thân và đăng tải lên mạng xã hội. Nam diễn viên được yêu mến với tính cách thẳng thắn, có gì nói ấy, thậm chí chẳng ngại chả treo một cách vui vẻ với các fan. Những biểu cảm khó đỡ của nam diễn viên thường xuyên bị người hâm mộ chế thành ảnh meme và lan truyền rộng rãi trên mạng xã hội. Chẳng hề nể nang bất cứ ai, Lâm Canh Tân sẵn sàng bêu tên anti-fan trên mạng xã hội. Thậm chí, có thông tin cho biết, Lâm Canh Tân từng khẩu chiến với anti-fan đến tận 5 rưỡi sáng. Phần thắng không biết nghiêng về ai, nhưng có lẽ chẳng có ai trong giới showbiz này lại khiến netizen cười ra nước mắt như Mỹ Nam Bộ Kinh Tâm này. Điều này khiến người hâm mộ của Lâm Canh Tân phải tự trêu chọc nhau rằng, làm fan của Lâm Canh Tân chỉ cần ngồi hóng hớt, xem anh ấy cãi nhau với anti-fan là đã đủ vui lắm rồi. Trong làng giải trí lắm thị phi, Lâm Canh Tân có một người bạn vô cùng thân thiết là nam diễn viên Triệu Hữu Đình. Chẳng hề thua kém nhau về độ lầy, cả hai thường xuyên trêu chọc lẫn nhau bằng cách đăng ảnh, dìm hàng, khó đỡ lên MXX. Thậm chí, Lâm Canh Tân còn tuyên bố, tất cả ảnh xấu của Triệu Hữu Đình trên mạng xã hội đều do tôi cống hiến. Vì tình anh em thân thiết này, netizen từng nói đùa rằng Lâm Canh Tân là Tiểu Tam, chen chân vào gia đình Triệu Hữu Đình và Cao Viên Viên. Có lần, fan của Lâm Canh Tân từng nhắn nhủ rằng, một người độc thân như anh chỉ có thể ở bên cạnh, ngóng nhìn Triệu Hữu Đình gọi điện thoại cho bà xã thôi. Ai ngờ, Mỹ Nam này trả lời cực mặn, mỗi lần tôi với cậu ấy gọi điện thoại, Cao Viên Viên muốn chen vào cũng không được nhé. Mối quan hệ thân thiết với thiếu gia tỷ đô, Vương Tư Thông và nghi vấn về gia thế. Ngoài Triệu Hữu Đình, Lâm Canh Tân còn có một người bạn, hợp cả, đó là thiếu gia tỷ đô Vương Tư Thông, con trai của một trong những người giàu nhất Trung Quốc Vương Kiện Lâm. Không chỉ cùng tuổi, cùng quê, họ còn có chung niềm đam mê với trò chơi điện tử. Quá thân thiết với nhau, cả hai được cộng đồng mạng gắn ghép thành một đôi. Thậm chí, có người còn nói đùa rằng Lâm Canh Tân mới là chân ái của thiếu gia họ Vương vì thay bồ như thay áo nhưng lại mãi chẳng chịu đổi bạn. Cũng có thông tin cho biết, Vương Tư Thông và Lâm Canh Tân thực chất có quan hệ họ hàng. Ông của Lâm Canh Tân là cha của bà Lâm Ninh, mẹ thiếu gia họ Vương. Điều này khiến không ít người đồn đoán Lâm Canh Tân xuất thân từ một gia đình giàu có, gia thế quân đội hiển hách. Tuy nhiên, những thông tin này đến nay vẫn chưa được xác thực. Chàng bad boy có tình sử phong phú, say nắng, Yuna
yêu đàn chị Vương Lệ Khôn, cũng như người bạn chí cốt của mình. Lâm Canh Tân có một tình sử cực kỳ phong phú với dàn bạn gái cũ đông đảo, từ Bạch Phú Mỹ, Ý Chỉ tiểu thư Trâm Anh Thế Việt xinh đẹp, giàu có, đến diễn viên, người mẫu, hot girl. Lâm Canh Tân từng hẹn hò với hot girl mạng có tài khoản là Nháo Nấm, một cô gái người Thượng Hải giàu có và là bạn học chung lớp đại học của nam diễn viên. Cặp đôi này nhiều lần bị bắt gặp ôm hôn ở sân bay, khách sạn. Có thông tin cho biết, Nháo Nấm đã giúp đỡ Lâm Canh Tân rất nhiều khi anh hủy hợp đồng với công ty quản lý đường nhân. Sau khi cả hai chia tay, có nhiều ý kiến cho rằng Lâm Canh Tân là kẻ bội bạc, vứt bỏ bạn gái sau khi nổi tiếng. Đặc biệt, khi đó, tin đồn tình cảm của anh và Mù Nữ Lang, Châu Đông Vũ rộ lên khắp nơi sau khi hợp tác trong phim Bạn Cùng Bàn. Mặc dù có những bằng chứng rõ rành như cùng nhau ăn khuya, ôm ấp thân mật trở về khách sạn, cặp đôi này không thừa nhận tình cảm. Kể từ đó, các mối quan hệ tình cảm của Lâm Canh Tân ngày càng phức tạp. Anh có những mối tình chớp nhoáng với nhiều hot girl xinh đẹp hay những diễn viên, người mẫu trong showbiz, trong đó phải kể tới Tưởng Mộng Tiệp. Sau khi hợp tác với nhau trong phim Thần Kiếm, Lâm Canh Tân và Tưởng Mộng Tiệp bị phát hiện cùng trở về khách sạn. Mỹ Nam này thường xuyên xuất hiện trong những bức ảnh đời thường của người đẹp họ Tưởng và có nhiều cử chỉ thân mật bên nhau. Cặp đôi này cũng không lên tiếng trước tin đồn tình cảm. Tuy nhiên, Tưởng Mộng Tiệp có đăng tải một bài viết lên Instagram, ám chỉ chia tay. Nhắc đến bê bối tình ái của Lâm Cẩu, người hâm mộ không thể không kể tới mối nhân duyên của nam diễn viên với người đẹp xứ Hàn Yuna. Quen biết khi hợp tác trong phim Võ Thần Triệu Tử Long, họ có mối quan hệ khá thân thiết, từng có những hành động thân mật bên nhau. Mỹ Nam Sở Kiều Truyện luôn chú ý theo dõi tài khoản Weibo của Yuna trong một khoảng thời gian dài và thường xuyên bình luận mỗi bài viết của cô. Ngoài ra, khi trò chuyện với người hâm mộ, Lâm Canh Tân cũng bày tỏ sự quan tâm tới thành viên SNSD. Điều này khiến netizen suy đoán nam diễn viên say nắng Yuna. Tuy nhiên, đáp lại sự nhiệt tình của Lâm Canh Tân, Yuna khá phụ khi chẳng trả lời bất cứ bình luận nào của anh cả. Năm 2017, Lâm Canh Tân bị phát hiện hẹn hò với nữ thần mặt mộc Vương Lệ Khôn. Trong lúc netizen đang nửa tin nửa ngờ vì cặp đôi chị em này dường như chẳng có gì liên quan đến nhau thì Tưởng Mộng Tiệp lại tỏ thái độ cực gắt với mỹ nhân họ Vương khi cùng tham dự tuần lễ thời trang ở Milan. Có netizen tiết lộ vô tình gặp được Vương Lệ Khôn và Tưởng Mộng Tiệp trên máy bay. Khi ấy, Vương Lệ Khôn đang ngồi trên ghế của Tưởng Mộng Tiệp, nói chuyện cùng bạn bè thì không ngờ tình cũ của Lâm Canh Tân tới và hét lên, tránh ra. Tại tuần lễ thời trang, hai mỹ nhân này chẳng hề trò chuyện dù được sắp xếp ngồi cạnh nhau. Mặc bao lùm xùm, theo nhận định của truyền thông và netizen, không như những mối tình trước đó, với Vương Lệ Khôn, Lâm Canh Tân thật lòng hơn cả. Cuối năm 2017, anh từng khoe ảnh chụp chung với người đẹp và gọi Vương Lệ Khôn là nữ thần của mình. Trong lúc hẹn hò, cặp đôi này thường xuyên bị bắt gặp cùng đi ăn, dạo phố, thậm chí còn cùng đi du lịch với vợ chồng Triệu Hữu Đình Cao Viên Viên ở Nhật Bản. Dù không công khai tình yêu nhưng Lâm Canh Tân rất chiều chuộng bạn gái, thậm chí còn có tin đồn cặp đôi này đã tính đến chuyện kết hôn. Tuy nhiên, theo nhiều nguồn tin cho biết mẹ Lâm Canh Tân không thích Vương Lệ Khôn. Bà ra mặt phản đối mối tình này vì Vương Lệ Khôn lớn hơn Lâm Canh Tân 3 tuổi. Hơn nữa, quá khứ từng làm tiểu tam, chen chân vào gia đình người khác của mỹ nhân này cũng khiến mẹ chồng tương lai ngao ngán. Sau gần 2 năm hẹn hò, chia tay rồi lại tái hợp, cặp đôi này quyết định đường ai nấy đi. Chia tay với Vương Lệ Khôn, Lâm Canh Tân lại lao vào những mối tình chớp nhoáng. Nam diễn viên khiến dân tình sốc đến tận óc khi bị bắt gặp tình tứ bên hai cô gái khác nhau chỉ trong 4 ngày, dính nghi vấn bắt cá hai tay. Điều đáng nói, những scandal tình ái của Mỹ Nam họ Lâm chưa bao giờ là điều gây ảnh hưởng tới tên tuổi của anh chàng. Không bao giờ thừa nhận tình cảm với bất cứ ai, Lâm Canh Tân là trường hợp hiếm hoi của showbiz khi là bad boy đình đám nhưng lại nhận được tình cảm yêu mến của rất đông khán giả.